Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu nên hôm nay Diễm chia sẻ công thức bánh bao bằng bột mì đa dụng và đặc biệt là gói bột mì đa dụng của Hàn Quốc. Công thức pha bột này thì Diễm thấy không quá phức tạp và làm cũng nhanh. Đặc biệt là Diễm thấy mình có thể dùng bất cứ cái loại bột nào cho công thức này đều ngon. Bánh khi mà làm xong thì nở xốp mềm và mềm rất là lâu. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bao này với Diễm nha. Kỳ nghỉ vừa rồi thì Diễm có dịp đi Mỹ chơi cho nên Diễm mua được cái gói bột Hàn Quốc này ở Mỹ nè. Đây là bột mì đa dụng và hàm lượng protein của gói bột mì này là 10%. Đầu tiên thì mình sẽ cân ra đây là 50g bột mì. Thì nếu mà mình không có gói bột mì này mình có thể dùng bột mì đa dụng, bột mì số 11 hay bột mì số 8 hay là bột bánh bao đều được luôn. Công thức này Diễm thấy rất là ngon. Mình cân thêm ra đây là 2g men nở và men nở không cần kích hoạt nha. Mình cho thêm 5g đường cát. Và mình có thêm ở đây là 70g sữa tươi. Cái này là sữa tươi không đường và Diễm lấy ngay từ trong tủ lạnh ra. Mình khuấy cho hỗn hợp bột này nó đều và men nó cũng tan. Thì như Diễm nói hồi nãy đó, công thức bột này nếu mà mình có bột bánh bao thì mình làm càng ngon, còn không có thì mình cứ dùng bột mì số 11, bột mì số 8 hay là gói bột mì Hàn Quốc như là Diễm có quay hồi nãy. Mình khuấy xong thì mình sẽ thấy cái hỗn hợp bột nó sẽ loãng như vậy. Như vậy thì giúp cái bánh nó nở mềm xốp và mềm xốp rất là lâu. Mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy kín lại và mình để bột nghỉ 60 phút hoặc là cho bột nó nở gấp đôi. Trong thời gian này thì Diễm đi làm cái nhân bánh. Đang là tháng 7 âm lịch và cũng là mùa nấm đó, vì vậy Diễm làm nhân nấm chai. Tùy mình thích và mình có cái loại nấm nào. Đây là những loại nấm Diễm có thì có nấm bào ngư, nấm đùi gà, rồi nấm hương tươi nữa. Thì nấm mình sẽ cắt nhỏ và mình xé nhỏ nha. Công thức hôm nay mình cần là 500g. Bây giờ mình sẽ đi xào cái nấm này lên. Lấy một cái chảo to chút nè, Diễm cho vào đây 4 muỗng canh dầu ăn. Nấm thì nó hút dầu hơi nhiều, vì vậy mình cho dầu nhiều chút, đồng thời mình làm như vậy cái nhân ăn nó cũng béo, nó ngon hơn. Và Diễm có thêm ở đây là 25g hành tím cắt lát, còn nếu mình ăn chay không ăn hành thì mình có thể thay bằng bơ. Bật bếp lên bây giờ mình sẽ phi cho cái hành này nó vàng và nó thơm. Đó, khi hành nó vàng như vậy thì mình lấy nấm mình cho vào nha. Mình đảo lên đều, tránh cho bên dưới hành nó bị cháy. Sau khi đảo sơ khoảng 10 giây thì bây giờ mình nêm nếm. Đầu tiên Diễm sẽ cho vào đây là 3g muối là 1/2 muỗng cà phê. Tiếp theo là 6g đường thì 1 muỗng cà phê thiệt là đầy. Hạt nêm nấm thì Diễm cho 3 muỗng cà phê, mình cân được 8g. Và 20g dầu hào là 1 muỗng canh, mình có thể dùng dầu hào chay. Nếu mình ăn chay không mấy mình dùng dầu hào mặn cũng được. Mình đảo thiệt là đều nha. Giữ lửa lớn và mình thấy khi nấm nó xèo xuống như vậy là nấm nó đã chín. Thì mình cho vào 3g tiêu là 1,5 muỗng cà phê mình đã xay. Và 1/2 muỗng canh dầu mè. Đảo đều khoảng 5 giây là mình nhắc khỏi bếp, vậy là mình đã xào xong nấm rồi. Nhưng nấm này đơn giản nhưng mà thật ra đầy đủ dinh dưỡng có protein và cũng nhiều chất xơ nữa. Nhắc khỏi bếp thì mình để ở đây cho nấm nó nguội khoảng 15 phút Trong thời gian này mình sẽ đi ngâm bún tàu để mình cho vào trong đây. Bún tàu thì cái này là Diễm đã ngâm mềm và Diễm cắt nhỏ nè. Thì công thức này mình sẽ cần 50g bún tàu khô, mình ngâm trong nước ở nhiệt độ phòng 15 phút Sau 15 phút mình kiểm tra, mình thấy nó vừa nở thôi chứ nó không có nở mềm nha. Như vậy là được, thì mình cắt nhỏ và mình cho vào trong cái nấm mình đã xào. Mình cho như vậy tại vì nấm lúc mà mình xào nó có ra nước đó. Cái bún tàu này nó sẽ giúp hút nước ở trong nấm, đồng thời khi mình ăn nó cũng có cái độ dai nhẹ dẻo dẻo, giúp cho cái nhân nó hấp dẫn hơn. Trộn thiệt là đều, vậy là mình đã làm xong cái nhân bánh bao. Quay trở lại với cái chén bột cái hồi nãy mình thấy nó đã nở căng lên như vậy. Đó, nở như vậy thì mới ngon nha. Mình thấy bột nó rất là mềm và những cái lỗ khí trong bột to lắm luôn. Lắc nhẹ mình thấy nó rung lên như vậy. Bây giờ mình đi nhồi bột. Thì Diễm cân ra 450g bột mì đa dụng. Tiếp theo là 2g muối. Đường thì mình cần 80g, nếu mình thích cái vỏ bánh nó ngọt đậm hơn thì mình cho 100g, mình dùng đường cát.
Men nở thì Diễm có 6 gram và cũng là men không cần kích hoạt. Sữa thì mình lấy sữa trong tủ lạnh ra, mình cần 180 gram sữa tươi nha. Và để cho cái bánh nó nở xốp hơn thì Diễm có thêm ở đây là 2 gram bột nổi. Còn nếu mà mình không ăn bột nổi thì mình bỏ qua. Nếu mà mình xài bột nổi thì mình cho vào sữa, mình khuấy trước rồi mình hãy cho vô bột nha. Như vậy bột nổi nó sẽ dễ tan hơn, khi mà mình hấp bánh xong bánh nó không có bị những cái đốm màu vàng. Cho sữa vào chung với bột nè. Và Diễm có thêm ở đây là 40 gram nước cốt dừa. Do cái công thức bánh chay vì vậy Diễm dùng nước cốt dừa. Còn nếu mà mình thích mình có thể cho kem tươi. Nước cốt dừa hay kem tươi giúp cho cái vỏ bánh nó thơm hơn, nó không có nghe cái mùi bột mì. Và cuối cùng mình có 25 gram dầu ăn. Sau đó mình sẽ lấy cái chén bột cái nè, mình cho hết vào luôn. Nếu mà mình ăn chay mà mình không có ăn sữa đó thì mình có thể thay sữa bằng nước hoặc là sữa hạt cũng được. Mình cho bột vào máy, mình bật cái tốc độ thấp nha. Máy Diễm có 6 số thì Diễm để số 1 và mình nhồi tốc độ thấp này trong thời gian là 15 phút. Cái lượng chất lỏng trong công thức này thì bột nhồi xong mình thấy nó kiểu nó hơi mềm, hơi nhão tí xíu. Nhưng mà như vậy khi mà hấp chín Diễm thấy bánh nó mềm xốp, mình ăn cũng không có bị dính răng đâu. Nếu mà mình thấy bột nó mềm quá thì mình có thể thêm tí xíu bột khô vào cũng được luôn. Đó, bột nhồi xong thì nó tạo thành khối, nó không có dính tay nha. Và nó chắc, nó dẻo, nó mịn như vậy là đạt. Với cái miếng bột này thì Diễm sẽ chia ra làm 12 phần bằng nhau. Thì mỗi viên bột là 75 gram. Mình làm cái bánh bao nó to chút nha. Sau khi chia bột xong thì bây giờ mình sẽ túm bột lại và mình tạo bột thành hình tròn. Để khi mà mình cán mình tạo hình bánh được dễ. Đó, mình cứ túm lại bên dưới như vậy nè. Vậy là xong. Sau khi chia hết 12 viên bột thì mình sẽ đậy bột lại bằng màng bọc thực phẩm và mình để cho bột nghỉ 10 phút. Như vậy bột nó không có co giãn thì lúc mà mình tạo hình nó được dễ dàng hơn. Sau 10 phút thì mình sẽ lấy cái viên bột mà mình tạo hình đầu tiên, mình lấy ra mình bọc nhân trước. Đó, cái bột này nó hơi mềm, vì vậy nó hơi dính như vậy nè, nhưng mà không có sao hết. Mình để bột xuống nè, mình ấn nhẹ. Sau đó mình dùng cây cán bột đó, mình cán cho bột nó mỏng hơn. Mình cán cho miếng bột có đường kính khoảng 12,5 cm thì mình lật bột lên. Đó, tại cái phần mình túm bột ở dưới nó không có được mịn thì mình để ở bên trong. Rồi mình cán ngoài rìa miếng bột nè, cho nó mỏng chút. Như vậy khi mà mình túm bột lại thì phần trên bánh nó không có bị dày. Đó, mình cán miếng bột có cái đường kính khoảng 15 cm nha. Nhân thì mình cho 50 gram. Mình cho nhân vào ngay giữa miếng bột với cái nhân này. Và cái bột nó mềm như vậy thì Diễm thấy dễ nhất là mình cứ túm 4 cái góc lại như vậy. Sau đó tiếp tục 4 góc còn lại thì Diễm thấy gói rất là dễ. Và cái bánh khi mà mình hấp xong nó cũng không có bị dẹp lắm. Đó, mình cứ túm cho chặt lại. Cái bột mềm thì cái mí mình diếp lại như vậy là nó dính, nó không có bị bung ra. Mình chỉnh lại cho nó tròn chút nha. Vậy là mình đã tạo hình xong rồi. Sau khi tạo hình xong rồi thì tùy cái nhiệt độ nhà mình cái công thức này thì Diễm thấy bột cũng nở rất là nhanh. Diễm để ở đây cho bánh nó nghỉ 15 phút là Diễm có thể mang Diễm đi hấp được rồi. Nhưng mà trước khi hấp thì mình cũng nên kiểm tra xem là bột đã nở đạt chưa. Nhiệt độ nhà Diễm lúc này là 27 độ C thì 15 phút mình xem nè. Đó, cái bánh nó đã nở căng mịn như vậy. Nếu mà nhiệt độ nhà mình mát hơn thì có thể bánh nó sẽ nở chậm hơn. Cái bánh này nó to vì vậy Diễm hấp 3 bánh một lần thôi. Cái xửng đường kính là 28 cm. Nước sôi thì mình cho bánh lên mình hấp và mình hấp ở lửa trung bình trong thời gian là 13 phút. Nếu mà mình làm nhân thịt, nhân sống thì mình sẽ hấp 15 phút. Để Diễm mở ra cho mình xem. Nó nở rất là to luôn. Nhắc bánh khỏi bếp nè. Mình tiếp tục, mình cho 3 cái bánh tiếp theo vào mình hấp. Bánh lấy ra khỏi xửng rồi thì mình đợi chừng khoảng 3-5 phút là mình có thể ăn được. Mình nên để ra như vậy nha, cho cái bánh nó khô ráo. Bánh này là Diễm đã để nguội được gần 2 tiếng luôn rồi đó, mà mình xem ở đây. Bánh rất là mềm ha. Khi mà mình cầm bánh lên thì mình thấy nó nhẹ như bông luôn. Và mình gỡ cái lớp vỏ bên ngoài rất là dễ dàng. Mình sẽ thấy được cái độ xốp bên trong của cái vỏ bánh.
Với công thức giỏ bánh này á, thì Diễm để bánh 8-10 tiếng ở ngoài, Diễm ăn vẫn thấy ngon, không cần phải hâm nóng lại luôn. Và cái nhân nấm này tuy đơn giản nhưng mà ăn Diễm thấy cũng rất là ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh bao này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.